Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Bạch Mã Hoàng tử, hoa ngữ đẹp mê mẩn mùa Tết 2025, Bạch Lộc, Đàm Tùng Vận, Hứa Khải, Đinh Vũ Hề. Sự kiện Xuân Vãn của đài CCTV chứng kiến màn tái ngộ đầy duyên nợ của Bạch Lộc, Trình Tiêu, Hứa Khải, Đinh Vũ Hề. Mỗi khi Tết đến xuân về, chương trình Xuân Vãn của đài trung ương CCTV trở thành sự kiện thu hút sự chú ý nhất Cbiz. Đây là chương trình mừng xuân lớn nhất Trung Quốc, quy tụ nhiều ngôi sao đình đám và có đến hàng tỷ người theo dõi vào đêm giao thừa. Năm nay, sân khấu Xuân Vãn của CCTV chứng kiến cuộc đụng độ đầy duyên nợ của 4 ngôi sao Bạch Lộc, Trình Tiêu, Đinh Vũ Hề và Hứa Khải, khiến khán giả xôn xao bàn luận. Thời điểm hiện tại, Hứa Khải là một trong những Mỹ Nam sở hữu visual ấn tượng bậc nhất trong lứa diễn viên trẻ Trung Quốc. Tại chương trình Xuân Vãn 2025, một lần nữa anh đã chiêu đãi các fan bữa đại tiệc nhan sắc với loạt tạo hình đẹp mê mẩn. Ở sự kiện quan trọng nhất dịp Tết 2025, Hứa Khải chuẩn bị những tạo hình khác nhau. Dù trong trang phục nào, Mỹ Nam sinh năm 1995 cũng đều vô cùng điển trai và lịch lãm, giống như tổng tài ngôn tình xé chuyện bước ra. Tại Xuân Vãn 2025, Hứa Khải mang đến ca khúc Đầu Cán Chỉ Đông, Đất Trời Vào Xuân. Anh kết hợp cùng với Chu Á Văn, Bạch Vũ, Lưu Vũ Ninh, Tưởng Kỳ Minh, Đinh Vũ Hề và Vương An Vũ. Giữa một rừng Mỹ Nam, Hứa Khải vẫn toát lên nét đẹp riêng, khiến các fan không thể không mê. Đệ nhất mỹ nhân Xuân Vãn 2025, nhan sắc phi giới tính đẹp vô thực, hoàn hảo không một điểm chê. Nói thêm về Hứa Khải, trong năm 2024 vừa qua anh gây ấn tượng khi vào vai tổng tài trong phim Ngôn Tình Em Đẹp Hơn Cả Ánh Sao đóng cùng Đàm Tùng Vận. Cả hai được khen rất đẹp đôi, có phản ứng hóa học tốt. Hiện tại, anh đang ghi hình cho bộ phim hình sự bán kính 800m. 1. Bạch Lộc, Trình Tiêu. Tại sự kiện mừng năm mới của đài CCTV, Bạch Lộc có tiết mục biểu diễn nhóm mang tên Xuân Ý Hồng bao cùng dàn mỹ nữ Cbiz gồm Tống Vũ, Kỳ, Mao Hiểu Đồng, Kim Thần, Trình Tiêu, Diêu Hiểu Đường. Trong đó, mối duyên nợ của Bạch Lộc và Trình Tiêu nhận được sự quan tâm đặc biệt bởi cả hai đều có liên quan đến cái tên Hứa Khải. Bạch Lộc từng có thời gian hẹn hò với Hứa Khải sau khi đóng cặp trong hai bộ phim Chiêu Diêu và Học viện Quân sự Liệt Hỏa. Còn Trình Tiêu là tình nhân, màn ảnh của Hứa Khải trong tác phẩm Khi Em Mỉm Cười rất đẹp. Đáng chú ý, Hứa Khải cũng tham gia sự kiện Xuân Vãn của CCTV. Điều này khiến nhất cử nhất động của Bạch Lộc và Trình Tiêu càng được công chúng soi triệt để. Trên sân khấu Xuân Vãn, Bạch Lộc và Trình Tiêu đều tỏa sáng rực rỡ. Họ cũng tỏ ra rất vui vẻ, thân thiết với nhau. Không chỉ tại sự kiện chính thức vào đêm giao thừa, mà ở chương trình chạm kế tiếp Xuân Vãn lên sóng vào ngày 27 tháng 1, tức 28 Tết âm lịch, hai nữ diễn viên còn khoác tay nhau tình cảm, phối hợp vô cùng ăn ý trong thử thách tạo dáng theo tượng gốm. 2. Đinh Vũ Hề, Hứa Khải, không hẹn mà gặp. Hứa Khải, Vương An Vũ và Đinh Vũ Hề có cơ hội biểu diễn chung trong tiết mục Đấu Bính Chỉ Đông Thiên Hạ Xuân, cùng Chu Á Văn, Bạch Vũ, Lưu Vũ Ninh, Tưởng Kỳ Minh. Bất kể khoảnh khắc hai Mỹ Nam đình đám đứng chung sân khấu hay chung khung hình, netizen đều bàn tán rôm rả. Nguyên nhân là trong năm 2024, Hứa Khải và Đinh Vũ Hề liên tục bị đặt lên bàn cân so sánh với nhau vì Ngô Thư Hân. Thời điểm couple Vĩnh Dạ Tinh Hà nổi tiếng, màn tương tác tình tứ hợp dơ đến mức thành hiện tượng của Đinh Vũ Hề Ngô Thư Hân khiến Hứa Khải bị ảnh hưởng. Nam diễn viên bị soi lại hành vi không ga lăng, thiếu lịch sự, EQ thấp với Ngô Thư Hân khi tham gia chương trình Xin Chào Thứ Bảy để quảng bá cho bộ phim Tiên Kiếm Kỳ Hiệp 6 vào giữa tháng 3 năm 2024. Khi đó,
Ngô Thư Hân và Hứa Khải phải chơi trò chơi đứng trên thảm massage gai nhọn. Trong lúc loay hoay, Ngô Thư Hân đã dẫm lên chân hot boy Tử Cấm Thành. Hứa Khải liền tỏ ra vô cùng đau đớn, khó chịu và không ngần ngại buông lời trách cứ bạn diễn, không biết bản thân nặng bao nhiêu ký à. Ngô Thư Hân cũng lập tức đáp trả Hứa Khải, này cậu tập gym luyện cơ mà không tập chân hả? Trái ngược với sự khó chịu ra mặt của Hứa Khải, cùng một trò chơi thảm massage gai nhọn và thậm chí phải bế bổng và cõng Ngô Thư Hân cũng trong Xin chào thứ bảy, Đinh Vũ Hề không kêu ca gì hay bình phẩm gì về cân nặng của bạn diễn. Thái độ cư xử của anh đối với Ngô Thư Hân nhận được đánh giá tích cực từ công chúng. Trên MXS, thái độ cư xử đối lập của Hứa Khải và Đinh Vũ Hề với Ngô Thư Hân gây tranh luận. Nhiều netizen chê Hứa Khải cử xử kém tinh tế, bắt nạt và xúc phạm Ngô Thư Hân khi mang vấn đề cân nặng của phụ nữ ra nói công khai trước bàn dân thiên hạ. Không ít người còn cho rằng Hứa Khải không ưa Ngô Thư Hân nên mới có cách hành xử khó chịu với bạn diễn, bởi với các nữ nghệ sĩ khác anh rất bình thường. Gần nhất, Hứa Khải phải bế Đàm Tùng Vận hay Cảnh Điềm hay trong quá trình quảng bá phim xong, anh rất vui vẻ, hợp tác. Trong khi đó, người hâm mộ của Hứa Khải cho rằng thần tượng đang bị soi mói, chỉ trích vô lý. Họ chỉ ra Ngô Thư Hân không khéo léo khi chơi game, dẫm lên chân bạn diễn còn không xin lỗi. Fan Hứa Khải đặt nghi vấn fan Ngô Thư Hân và Đinh Vũ Hề đang mượn phim nam diễn viên để gây chú ý cho bộ phim Vĩnh Dạ Tinh Hà. Việc bị so sánh với nhau ít nhiều cũng khiến Hứa Khải Đinh Vũ Hề khó xử. Cư dân mạng cho rằng cả hai sẽ có phần gượng gạo đôi chút khi chạm mặt nhau tại siêu sự kiện đêm giao thừa. Tuy nhiên, thực tế không như cư dân mạng vẫn tưởng, hai nam thần đình đám showbiz tương tác vô cùng thân thiện. Trong cuộc phỏng vấn ở hậu trường sự kiện, Hứa Khải còn có khoảnh khắc nhìn Đinh Vũ Hề vô cùng trìu mến, thậm chí khoảnh khắc này còn viral, cõi mạng. Nguyên nhân là bởi vì lúc được MC hỏi, Đinh Vũ Hề và Hứa Khải, Vương An Vũ đều quay ra nhìn nhau để xem ai muốn nói trước. Ai dè Hứa Khải và Vương An Vũ đều ngại ngùng tránh phát biểu đầu tiên, nhường lại vị trí phát ngôn đại diện cho anh chàng Đinh Vũ Hề. Khoảnh khắc dễ thương này cho thấy mối quan hệ của Hứa Khải Đinh Vũ Hề không hề căng thẳng hay có xích mích nào, thậm chí là tốt đẹp bất ngờ dù họ thường xuyên bị mang ra so sánh với nhau và trở thành tâm điểm tranh cãi.